Chào mọi người, hôm nay mình sẽ nấu món nuôi chay nha mọi người. Món này cực kỳ đơn giản dễ nấu luôn. Đầu tiên mình sẽ luộc nuôi trước nha mọi người. Nuôi thì mình cứ mua ở siêu thị thôi. Rồi mình sau đó trong thời gian đợi luộc nuôi thì mình sẽ băm gừng, hành, tỏi nha mọi người. Thì đây là gừng, mình lấy một mắt gừng nhỏ nha, mình băm nhuyễn ra. Rồi mình cũng băm tỏi luôn mọi người. Nếu mình không mọi người không ăn tỏi được thì mọi người có thể thay baro hoặc là những cái nguyên liệu khác nha mọi người. Rồi tới hành tím, mình sử dụng vừa hành tím vừa tỏi luôn. Nếu mà ai không thích ăn hành ăn tỏi thì bỏ ra, mình dùng gừng không cũng được, hoặc là mình thay thành tỏi bằng baro nha. Ở đây mình sẽ có một ít nấm rơm. Thì nấm rơm mình sẽ chia ra một ít, mình sẽ băm nhuyễn như vậy. Rồi còn lại một ít là mình sẽ để nguyên nấm mọi người. Những cái nấm này nấm nhỏ cho nên mình sẽ cứ ở trên đầu như vậy thôi. Thứ nhất là mình nấu thì nấm nước nó sẽ ngọt hơn, và thứ hai nữa là nấm của mình nó không có bị xẹp á mọi người. Rồi nuôi sau khi mình đã luộc chín thì mình sẽ cho ra một cái tô nước lọc để cho nuôi nó không có gì bị dính vào nhau nha. Rồi bây giờ mình sẽ cắt rau củ để mình nấu nước. Ở đây mình có sử dụng một củ hành tây, mình sẽ cắt nhỏ nhỏ luôn, hình vuông, hình viên cờ, nha mọi người. Rồi có một củ cải trắng với hành thì nó cũng vừa thơm vừa ngọt nước nha. Củ cải trắng mình cũng cắt cục vuông nhỏ nhỏ luôn. Ở đây có một củ khoai tây nha mọi người, mình cũng cắt cục vuông luôn. Tất cả các rau củ ở đây mình đều cắt theo hình cục vuông hết. Mọi người thích cắt lớn cắt nhỏ thì tùy cái khẩu vị mọi người nha. Mình có một củ cải đỏ hay còn gọi là cà rốt nha mọi người, cũng cắt ra luôn, cắt cục nhỏ như vậy luôn. Rau củ thì cắt giống nhau nha mọi người, cắt giống nhau thì cái độ chín nó sẽ như nhau. Ở đây mình có sử dụng thêm một củ dền thì cái nước nó sẽ chuyển sang màu tím thì cũng đẹp, nhưng mà cái củ dền thì nó cũng bổ máu đó mọi người, cho nên ăn củ dền cũng rất là tốt. Bây giờ mình sẽ cho một ít dầu ăn vào, rồi mình phi cái hành tỏi với gừng cho nó thơm. Sau đó mình sẽ cho cái nấm rơm mình đã băm nhuyễn vào xào chung luôn. Rồi lúc này mình cho nhỏ lửa nha mọi người, mình cho nhỏ lửa thôi. Rồi sau đó mình cho củ mình đã sắc vào, mình đảo đều lên, đảo vài cái thôi. Rồi sau đó mình sẽ cho nước vào nha mọi người. Mọi người thích nấu nước dừa thì mọi người cho nước dừa nha, mình nấu nước lọc thôi. Thì mình sẽ cho một nước lọc vào, đổ vào khoảng xăm xắp củ thôi, để mình nấu chín trước một lát mình sẽ thêm nước sau. Rồi mình nêm luôn. Đây là mình có hạt nêm chay, muối, rồi mình có thêm một muỗng đường nữa nha mọi người. Rồi mình sẽ đậy nắp lại, mình nấu khoảng 15-20 phút. Trong thời gian đó thì mình cho luôn cái nấm nguyên cái nấm vào luôn nha mọi người. Mình nấu tầm khoảng 15-20 phút. Mình kiểm tra thấy rau củ chín á, thì mình sẽ, lúc này là chín rồi á, thì mình sẽ cho một ít rau tía tô vô cho mọi người. Cái này thì nó cũng thơm nha. Nếu mà mọi người không thích ăn tía tô thì thôi nha, thì mình có thể thay cái ngò rí cũng được mọi người. Nói chung là ngò rí hay là rau quế thì cũng được. Bây giờ thì mình chỉ việc ăn thôi. Mình cho nuôi vào tô, rồi sau đó là mình cho nước rau củ chay vào là được nha mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem video. Chúc mọi người có một ngày thật là an lành, hạnh phúc. Nhớ like và subscribe kênh Chay Food nhé. Cảm ơn mọi người.